Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của thần ấn Vương tọa, hai vị thần đã hiện thân giúp đỡ Long Hạo Thần đánh bại thái tử A Bảo của ma tộc. Điều khiến khán giả tò mò chính là vì sao hai vị thần này lại xuất hiện. Liệu rằng ngoài họ ra còn vị thần nào để lại truyền thừa tại Thánh Ma Đại Lục hay không? Và những ai là đối tượng được các vị thần lựa chọn làm người kế thừa thần vị? Nếu muốn biết thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nha. Người đầu tiên mình muốn nhắc đến trong video chính là Trần Anh Nhi. Cô bé này là một nhân tố được xem là không cố định trong săn ma đoàn của Long Hạo Thần, bởi cho đến hiện tại khả năng triệu hoán của cô bé có chút bất thường. Những tưởng đây là nhân vật yếu nhất trong team, nhưng sự thật thì thiên phú của cô bé chỉ đứng sau Thải Nhi và Long Hạo Thần mà thôi. Bằng chứng là từ khi sinh ra, Trần Anh Nhi đã được thú thần chọn làm người truyền thừa. Có thể các bạn không biết, thú thần cũng chính là thần quyến giả. Bản thân Trần Anh Nhi là linh hồn thánh nữ, sở hữu nội linh lực bẩm sinh là 92. Ngoài ra, cô bé cũng từng tiết lộ rằng chính mình có thể chất hỗn độn. Trước cấp 7 thì khó học được bất cứ ma pháp triệu hoán nào, nhưng nếu lĩnh ngộ ra hỗn độn, vậy có thể trong nháy mắt triệu hoán một loạt ma pháp cùng cấp. Hơn nữa, có thể đột phá cấp 9, còn có thể tinh thông năng lực khác. Thể hỗn độn từng xuất hiện, nghe nói ma tộc rất sợ loại thể chất này, bởi thế nếu phát hiện sẽ lập tức cho người truy sát. Người tiếp theo mình muốn nhắc tới trong video này chính là Thánh Thải Nhi. Nữ chính của siêu phẩm này theo như nguyên tắc đề cập đến nhận được truyền thừa của hai vị thần. Vị thần thứ nhất xuất phát bởi thể chất luân hồi thánh nữ của cô nàng, nội linh lực bẩm sinh là 93, sau khi dung hợp luân hồi linh lô và luân hồi chi kiếm đã tăng lên 100 điểm. Năng lực và thiên phú bẩm sinh này đã khiến Thải Nhi được tử thần nhắm trúng làm người kế vị của mình. Và không chỉ có tử thần, sau này Thải Nhi còn nhận truyền thừa của tử linh thánh pháp thần Y Lai Khắc Tư. Đây là một trường hợp đặc biệt bởi Y Lai Khắc Tư hoàn toàn đủ khả năng thành thần, nhưng ông lại lựa chọn ngủ say trong tháp vĩnh hằng để không trở thành thần. Thực chất, bản thân ông chỉ được coi là bán thần mà thôi. Nếu thành thần hẳn, vị cường giả này sẽ là tử linh thần. Theo như tác giả Đường Gia Tam Thiếu đã đề cập đến, thì sau này ông đã truyền lại cho Thải Nhi tháp vĩnh hằng có khả năng tiến hóa cực mạnh. Nên biết rằng vĩnh hằng chi tháp được xem như vật phẩm đã gần đạt đến cấp bậc của siêu thần khí. Và cuối cùng không thể không nhắc tới Long Hạo Thần, đúng không các bạn? Nam chính của bộ phim sinh ra với thể chất quang minh chi tử, sở hữu nội linh lực bẩm sinh là 97, sau này đã đột phá cực hạn lên tới 120 điểm. Bởi thế, không khó để khiến Hạo Thần nhận được truyền thừa của quang minh nữ thần, đúng không nào? Tiếp đến, trong hành trình tiến vào Mộng Huyễn Thiên Đường, Long Hạo Thần đã được Dạ Tiểu Lệ là linh lô trí tuệ đồng ý dung hợp. Bản thân Dạ Tiểu Lệ vốn là hạt giống thần cách của nữ thần tự nhiên, cho nên với năng lực và thiên phú của Long Hạo Thần thì việc được tự nhiên nữ thần che chở và ban cho sức mạnh là việc hoàn toàn hợp lý. Ngoài hai vị thần đã xuất hiện ra thì còn một vị thần nữa gọi là Sáng Thế Thần. Theo như nguyên tắc, Hạo Thần sau này nhận được công nhận của Vương tọa Thủy Tổ, Vĩnh Hằng và sáng tạo thần ấn Vương tọa. Đấy là vương tọa mạnh nhất, được xem như siêu thần khí. Ngoài ra, từng là ghế ngồi của Sáng Thế Thần, đây cũng là nguồn gốc tên gọi của bộ phim Thần ấn Vương tọa. Nhận được công nhận của Vương tọa Vĩnh Hằng đồng nghĩa nhận được truyền thừa của thần cách, có thể hiểu truyền thừa của Quang Minh nữ thần là từ bản thân Hạo Thần sinh ra đã có. Còn truyền thừa của hai vị sau đến bằng cách Hạo Thần được công nhận về sức mạnh, trí tuệ và nhân phẩm nên mới đạt được. Không chỉ vậy, tọa kỵ của Long Hạo Thần còn được nhắc tới với cái tên Thần Hủy Diệt hay Thần Thiên Chu, đây được xem như song sinh với Sáng Thế Thần. Mặc dù không phải là truyền thừa của hắn, nhưng việc sở hữu tọa kỵ bá đạo nhất server này quả thật quá ngầu, đúng không các bạn? Ngoài ra, nhiều bạn sẽ thắc mắc nếu ma thần hoàng lấy được thần cách của Dạ Tiểu Lệ có thể trở thành thần không, thì câu trả lời là không nhé. Bản thân ma thần hoàng không thuộc vị diện của Thánh Ma Đại Lục nên không bị quy tắc thế giới này hạn chế. Bởi vậy, y cũng sẽ không có được thần cách hàng lâm của nơi này. Dạ Tiểu Lệ đã từng nói rằng nếu thật sự để hắn đạt được một thần cách dung hợp với bản thân khiến thực lực đột phá nữa, có lẽ thật sự trở thành chúa tể thế giới này vĩnh viễn, không ai có thể đánh bại hắn. Trên đây là một số thông tin mình tổng hợp được về 3 người thừa kế của các vị thần. Các bạn còn biết thêm ai nữa không? Comment ý kiến dưới phần bình luận giúp mình nhé! Video đến đây là hết. Chúc một nửa thế giới ngày 8 tháng 3 vui vẻ nha!